Nếu phải chọn ra một cái cây mà nhìn vào thấy ngay chất Khmer hay đôi khi là chất Campuchia thì đó gần như chắc chắn là cây thốt nốt. Ở ngoài Bắc mà nói đến cây thốt nốt thì lạ lắm, không biết cái cây này nó là cây gì, thốt cái gì mà nốt cái gì, mà vì sao nó lại trở thành biểu tượng. Về tên gọi thì trong tiếng Khmer cây này gọi là cây thốt nốt, và người Việt nghe nói mượn âm rồi Việt hóa cho dễ phát âm, dần dần hình thành cách gọi là thốt nốt. Thốt nốt là một loài cây thuộc họ cau dừa, cùng gia đình với dừa với cau. Nhìn cái là nhận ra ngay, nó cao vượt trội. Một cây thốt nốt trưởng thành thường cao 20 đến 30 mét, có cây còn cao hơn nữa. Thân cây thì thẳng, tròn đều, gần như không phân nhánh, nhìn xa giống hệt một cây cột khổng lồ cắm thẳng lên trời. Trên đỉnh là một chùm lá to, xòe rộng như một cái quạt mo, đứng giữa trời thì rất dễ để mà nhận ra. Điều thú vị là thốt nốt không phải là cây bản địa của Đông Nam Á ngay từ đầu. Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng nguồn gốc ban đầu của nó nằm ở châu Phi, sau đó theo chân con người qua những tuyến đường giao thương cổ, dần dần lan sang Nam Á rồi Đông Nam Á. Và khi đến những vùng đất có khí hậu nắng nhiều, đất khô, mùa mưa, mùa khô phân biệt rõ rệt, thốt nốt không những không chết yểu mà còn sống rất khỏe, thậm chí nó còn phát triển tốt hơn nhiều loài cây khác. Đây chính là điểm mấu chốt khiến nó trở nên đặc biệt. Trong khi rất nhiều cây ăn trái cần đất tốt, cần nước nhiều, cần chăm sóc liên tục, thì cây thốt nốt gần như đi ngược lại hoàn toàn. Nó sở hữu bộ rễ ăn rất sâu xuống lòng đất, bám chắc như là neo tàu. Thân cây thì cứng, ít sâu bệnh, chịu được gió mạnh và nắng gắt cực tốt. Quan trọng hơn cả là khả năng chịu hạn rất cao, không cần tưới thường xuyên mà vẫn sống khỏe. Một cây thốt nốt có thể sống vài chục năm, thậm chí là cả trăm năm, âm thầm đứng đó bất chấp thời tiết đổi thay. Chính vì những đặc tính này, cây thốt nốt đặc biệt phù hợp với những vùng mà nhiều loài cây khác phải ngán. Đất gò đồi, đất pha cát, đất khô, đất nghèo dinh dưỡng. Ở những nơi con người phải sống chung với nắng gió, phải chịu đựng thiên nhiên nhiều hơn là cải tạo thiên nhiên, thì cây thốt nốt lại có đất sống. Nói cách khác, ở đâu con người vất vả vì điều kiện tự nhiên, ở đó cây thốt nốt rất dễ xuất hiện. Và nếu vẽ một bản đồ phân bố, bạn sẽ thấy cây thốt nốt tập trung thành một vành đai khá rõ ràng trên thế giới. Ở Nam Á, đặc biệt là Ấn Độ, Sri Lanka, thốt nốt cũng được trồng nhiều. Người dân ở đây khai thác nước thốt nốt để uống tươi, nấu đường hoặc để lên men thành các loại đồ uống truyền thống đã tồn tại hàng trăm năm. Sang Đông Nam Á lục địa, thốt nốt xuất hiện dày đặc ở Campuchia, nơi nó gần như trở thành linh hồn của làng quê. Không chỉ ở Campuchia, ở Việt Nam, nhất là những khu vực như là An Giang, Kiên Giang, Sóc Trăng, Trà Vinh hay vùng Nam Thái Lan, thốt nốt cũng mọc rất nhiều. Điểm chung của những khu vực này là khí hậu nóng, mùa khô rõ rệt, đất không phải chỗ nào cũng quá màu mỡ, rất phù hợp với đặc tính sinh tồn của cây thốt nốt. Ngoài ra ở châu Phi, một số quốc gia cũng trồng thốt nốt như một loại cây bản địa cổ. Người dân khai thác nước, làm thực phẩm, tận dụng thân cây và lá cho sinh hoạt hàng ngày. Điều này cho thấy cây thốt nốt không phải là cây của một nền văn hóa nào đó sinh ra, mà là cây đi theo điều kiện tự nhiên khắc nghiệt. Nói về công dụng của cây thốt nốt thì cây này có rất nhiều công dụng. Nó không chỉ hay ở chỗ sống dai sống khỏe, mà còn hay ở chỗ gần như không có phần nào của cây bị bỏ phí. Với người sống ở vùng nắng gió, nơi đất đai không dư dả, thì một cái cây cho được nhiều thứ như cây thốt nốt gần như là món quà của tự nhiên. Vào mùa nắng, người ta bắt đầu lấy nước thốt nốt, thứ được ví như món quà từ trên cao. Người đàn ông Khmer quen việc sẽ trèo lên ngọn cây cao hàng chục mét, cắt cuống rồi treo ống hoặc bình để hưng nước. Nước thốt nốt chảy ra có vị ngọt nhẹ, mát, uống vào là thấy đỡ khát ngay. Giữa cái nắng miền biên giới hay mùa khô kéo dài, thứ nước này thực sự rất quý. Nếu uống tươi thì mát lành, còn nếu để lâu, nước sẽ tự lên men, trở thành một loại đồ uống truyền thống có độ cồn nhẹ, gắn với sinh hoạt lâu đời của nhiều cộng đồng, nhất là người Khmer. Từ nước thốt nốt, người ta tiếp tục nấu cô đặc để làm đường thốt nốt. Đây là loại đường rất khác với đường tinh luyện hiện đại. Đường thốt nốt có màu nâu vàng, mùi thơm rất đặc trưng và vị ngọt dịu, không gắt cổ. Chính vì vậy, nó được dùng rất nhiều trong ẩm thực truyền thống của người Khmer, người Campuchia, từ những món chè cho đến bánh trái và trong lễ hội cũng như cúng bái. Với nhiều gia đình, đường thốt nốt không chỉ là gia vị mà là một phần hương vị của ký ức. Ngoài nước và đường, trái thốt nốt cũng là một đặc sản mùa nắng. Quả thốt nốt to trông gần giống quả dừa, bổ ra bên trong có khoảng 3 đến 5 múi. Phần cơm bên trong màu trắng, mềm, mát, ăn rất dễ chịu. Chỉ cần tách múi, cho vào ly, thêm đá và một chút đường là đã có ngay một món giải nhiệt đúng kiểu miền nắng gió. Với người dân địa phương, đây không phải là món cao sang mà là một thứ rất bình dị nhưng cũng rất ngon. Chưa hết, lá và thân và các phần khác cũng đều được tận dụng. Lá dùng để lợp nhà, làm đồ sinh hoạt, thân cây thẳng, cứng được dùng làm cột, làm gỗ trong điều kiện thiếu vật liệu xây dựng của người Khmer. Phần xác bã còn lại được dùng làm nhiên liệu. Vì thế nói không quá lời, một cây thốt nốt nếu tận dụng hết, gần như có thể nuôi sống cả một gia đình ở vùng khó khăn.
Chính từ đây mới dẫn đến câu hỏi quan trọng hơn. Vì sao thốt nốt lại gắn bó với người Khmer nói chung chứ không phải là ngẫu nhiên? Những đặc tính của cây thốt nốt rất phù hợp với đời sống của người Khmer và họ tận dụng cây thốt nốt từng chút một, gần như không bỏ phí bất kỳ một thứ gì. Điều thú vị là cây thốt nốt không chỉ được xem trọng trong văn hóa của người Khmer mà còn giữ vị trí cực kỳ quan trọng trong nhiều nền văn hóa khác nhau ở châu Á, đặc biệt là với người Tamil ở phía Nam Ấn Độ. Trong tiếng Tamil, thốt nốt còn được gọi bằng một cái tên rất trang trọng, đó là Kapaha Verusam, có thể hiểu nôm na là cây trời hay là cây do trời ban. Cách gọi này không mang tính tôn giáo mà xuất phát từ một nhận thức rất thực tế. Tất cả các bộ phận của cây đều có công năng nhất định, không có gì bị bỏ đi. Với người Tamil sống ở những vùng khô nóng của Nam Ấn Độ và Sri Lanka, thốt nốt giống như một kho tài nguyên đứng giữa trời. Nước thốt nốt được uống tươi để giải khát, được lên men để làm đồ uống truyền thống hoặc nấu cô đọng để thành đường. Đường thốt nốt từng là nguồn đường chủ yếu trong xã hội Tamil trước khi đường tinh luyện xuất hiện. Quả thốt nốt dùng làm thực phẩm mùa nắng, lá cây được dùng để lợp nhà, đan vật dụng và đặc biệt trong lịch sử. Lá thốt nốt còn được dùng làm giấy để ghi chép kinh sách và các văn bản cổ. Thân cây làm cột, làm gỗ, phần còn lại thì làm nhiên liệu. Chính vì nuôi sống con người theo nghĩa rất trọn vẹn, thốt nốt mới được người Tamil gọi là cây trời, một ân huệ mà nếu không có thì cuộc sống ở vùng khô hạn sẽ cực kỳ khó khăn. Không chỉ dừng lại ở Nam Á, cây thốt nốt còn giữ vai trò biểu tượng ở Nam Sulawesi, Indonesia. Đây là khu vực có khí hậu nắng nóng, mùa khô kéo dài, điều kiện canh tác không hề dễ dàng. Trong bối cảnh đó, thốt nốt trở thành cây trụ cột cho đời sống, cung cấp nước uống, đường, đồ uống lên men và cả vật liệu sinh hoạt. Theo thời gian, hình ảnh thốt nốt gắn chặt với đời sống người dân địa phương đến mức nó được xem như biểu tượng của vùng này, đại diện cho sự bền bỉ, chịu đựng, khả năng thích nghi của con người trước thiên nhiên khắc nghiệt. Còn với Campuchia, thốt nốt gần như đã bước lên tầng cao nhất của biểu tượng văn hóa. Khi nhắc tới làng quê Campuchia, người ta thường nghĩ ngay đến những ngôi chùa Khmer, những vùng đất khô và hàng thốt nốt cao vút trên nền trời. Thốt nốt hiện diện trong ẩm thực, trong đời sống, trong ký ức của người dân. Nó không chỉ nuôi sống con người mà còn giúp nhận diện không gian văn hóa Khmer. Vì vậy, việc thốt nốt trở thành biểu tượng của Campuchia không phải do ai đó chọn ra, mà là kết quả tự nhiên của hàng trăm năm sống chung giữa con người và loài cây này. Điểm chung rất đáng chú ý là dù ở Nam Ấn Độ, Indonesia hay Campuchia, những nơi tôn vinh thốt nốt thì đều là những vùng nắng nhiều và thiên nhiên không ưu đãi. Trong những hoàn cảnh như vậy, con người sẽ trân trọng những loài cây giúp họ tồn tại bền bỉ. Thốt nốt không cho sự giàu có nhanh chóng, nhưng cho sự sống lâu dài, ổn định và đầy đủ. Chính vì thế, ở nhiều nền văn hóa khác nhau, thốt nốt đều được nâng lên thành biểu tượng, được gọi bằng những cái tên rất đẹp, rất trang trọng như là cây trời, cây của sự sống hay linh hồn làng quê. Nói ngắn gọn, việc thốt nốt được xem trọng trong văn hóa Tamil trở thành biểu tượng của miền Nam khu vực Sulawesi, Indonesia và của Campuchia không phải là sự trùng hợp. Chỉ có điều Campuchia rất gần chúng ta nên chúng ta thấy nó thực sự gần mà thôi. Đó là kết quả của một quy luật rất giản dị. Ở nơi nào thiên nhiên khắc nghiệt, con người sẽ tôn vinh những loài cây giúp họ đứng vững trước nắng gió. Và thốt nốt chính là một loài cây như vậy.